Tiết mục tiếng thơ, bài thơ Tết Xuân, tác giả Chính Phùng, diễn ngâm Thanh Hương. Năm nay Tết đến đầu xuân, muôn hoa khoe sắc bình an nước nhà. Lì xì chúc Tết nhiều quà, cầu cho phúc lộc ghé qua phát tài. Tết xuân chớm nở đào mai, nàng xuân dạo phố mắt ai diễm kiều. Chúc cho năm mới thật nhiều, nhà nhà dân Việt thương yêu sáng giàu. Chúc cho đôi lứa bền lâu, người người hạnh phúc trước sau xuân về, làm ăn phát đạt nhiều nghề, tiền vào như nước.